Ok, tiếp tục cả thứ hai của tối ngày hôm nay thôi. Gần 11 giờ anh em, chắc mình làm 1 tiếng đồng hồ thôi, tới 12 giờ mình up luôn. Chúc mừng anh em bà con Assassin's Creed Odyssey. Tập này chắc là tập 9, tập 10 rồi. Đợi tôi xíu nha. Như thường lại thôi, tôi xe qua fanpage thôi. Rồi, xong rồi, vô game thôi. Anh em coi từ tập 1 nha. Anh em nào mà coi không hiểu hết coi từ tập 1 nha. Chứ con này nội dung cốt truyện nó cũng nặng nề. Coi ở từ lúc này cũng được, nhưng mà nó sẽ mất mấy cái đoạn mà nội dung anh em coi không hiểu á. Chứ con này được việc sub rồi, chơi dễ chơi hơn. Rồi, vô game. Đi trả nhiệm vụ thôi. Đợt trước đó là thằng Calion nó giao cho mình cái nhiệm vụ. Không cũng gần thôi, chạy bộ về mẹ rồi. Cái thằng này là về sau nó là chùm cuối đó. Mà bây giờ mình chưa có biết nên mà làm nhiệm vụ cho nó. Trong cốt truyện là vậy, nhưng mà tôi biết rồi. Tranh thủ lụm củi để nâng cấp thuyền. Cái phần này mấy cái củi chủ yếu là nâng cấp thuyền thôi, chứ đâu nâng cấp trang bị như cái phần Valhalla với phần Origin đâu. Mấy phần trước đó là mình lấy mấy củi đó để mình nâng cấp vũ khí, mà không, giờ là nâng cấp thuyền. À không, đi trả nhiệm vụ cho cái thằng này chứ. Thằng hay tốt. Tôi có thanh kiếm của bạn. Yes, I found Arpi. Good. And what of that Malacca's commander? He didn't survive our encounter. You are a true Đó là một người friend. bạn thực sự. Bạn đã bán hả? The sword wasn't stolen from you, was it? You used me. Truth be told, I never said it was stolen. You... a crime of omission only, my friend. You know how important RP is to me. I had no money.
couldn't fight anymore. À, thanh kiếm của thằng này mà nó bán xong bây giờ nó bắt mình đi đòi lại cho nó. Mà nó giả bộ nó nói là ăn cướp. Selling RP enabled me to start my business. You wouldn't begrudge a man a second chance, would you? No, but I don't like being lied to. I'm sorry, okay? I'm sorry. Bạn vẫn nợ tôi 2 hào. I had to go to a lot of trouble. A little drag me wouldn't hurt. Ha, you truly are a mercenary, through and through. I learned from the best, remember? Of course, I'm happy to pay. You did me a great service today. And great work deserves a great reward. Here, take this. Even trả if I tiền cho mình don't à. swing her anymore, I'm glad to have RP back. Take care of yourself, Vitor. And try not to lose anything else. Được cái áo giáp. Áo giáp cấp 18. Ôi thằng này có nhiệm vụ tiếp nữa nè. Làm luôn. Ah, my friend. I'm so glad you're here. I know that look. If you need a favor, just tell me. Well, yes. A small one. A mercenary and old friend of mine has gotten himself captured. Một người bạn cũ của tôi đến thời đã bị bắt. How could you say that? It wouldn't be the first time you've led me astray. By the gods, this man is one of us, Alexios. A Misthios. An old comrade. We should help out a brother. Please, will you rescue him for me? Giải cứu một thằng lính đánh thuê cho thằng này. Okay, I'll do it. Thank you, my friend. Once you rescue hào tưởng ghét đó mà chưa, làm gì ốp được. Tôi đã nói làm 2k là 2k mà. Gán tranh thủ làm lại anh em ơi. Bữa giờ ốp ca sáng hoài. Cái tiền doanh thu tháng này của tôi thấp lắm luôn. Có nhiệm vụ đâu rồi? Quên, nó vừa đánh dấu. Đây hả ta? Đúng rồi, cái này nè. 600 m xa vậy. Ủa không, mình dịch chuyển được mà. Mình dịch chuyển qua con tàu mình chạy qua nó sẽ gần hơn. Bọc này đâu rồi hả? Hình như là ông bán nhỏ vợ rồi hay gì đó, tôi đọc không kỹ. Hay là ông đánh nhờ con vợ quá, con vợ bỏ đi rồi. Nhưng hồi nãy tôi đọc là đường vậy đó. Đọc là nghe nói là gì bạn đang ở một mình gì đó. Bỏ cái tập đánh vợ đi gì đó. Nãy tôi đọc được cái đoạn đó. Hơn là nhiệm vụ này là mình lấy thằng NCO làm đó. Chứ mình lấy con Cassandra là chắc không mình bị chết luôn. Dám đánh vợ. Chán sống. Cái giá gì vậy? Lính thuê để bị bắt cho mày. Lên trên cao đó. Vô tôi thấy sát thủ thôi. Không thể nào ít như vậy được. Đông lắm. Cấp 19 bằng cấp của tôi nâng đồ lên.
Mình cấp cái đam hạ gục lên để mình có thể giết được những thằng cấp cao hơn. Rồi. I need to stay hidden. Đây không phải cái thành đâu, như cái chạy thôi, tới cái thành đâu. Tôi lẻn lẻn tôi đi vô. Nó vô đấy. Chết đi. Thấy trái rồi nhiều lại nhiều chuyện. Chết vừa lắm. Có hai thằng đang ngủ. Hay là đang ngủ trước. Vô trong có ăn vậy. Phóng lao được 3 cú á. Cú thứ hai, cú thứ ba, tông. Tâm phóng lao mình nó cao rồi. Kim nhẹ, kim nhẹ. Lướt đến thời đi. Đốt cái này luôn. Xong. You did well. Thank you. Chờ dẫn thằng này về thuyền. Đâu ta? Dẫn này về thuyền của mình. Đang còn đang trong giấc mơ. Đâm ngọt. Không biết tại sao chết luôn, xuống gặp Duyên Duyên hỏi sao chết không biết luôn. Thấy đang ngủ thì Duyên xuống đây. Cái gì vậy? Kia hả? Phải gì? Cứ đường xuống. Xa thế. Dạ. Cứ ngựa mày. There you are. I was starting to think you wouldn't show up. Tôi nghĩ bạn sẽ không xuất hiện. Hello, Emilko. Long time. Itor, what's going on? Gì vậy? Tại sao Why bạn are ở you đây? here? Of course. Tất nhiên. Tao không nói với bạn à? Phải không? Bạn đã được sử dụng bạn tôi. I'm not Im here to miệng. hear you Tôi ở talk. đây I'm here to để see nghe you bạn die. nói. You lied to me again. Lại lừa nữa rồi. This isn't how friendships work, Itor. Listen, please. I'm sorry, but you don't know what this man did to me. That's fucking rich, Hitor. Why don't you tell him the truth? Shut up, murderer. Thì mình phải What's xác nhận. going on? Chuyện gì vậy? Trust me, this man needs to die. I gave you a contract to bring him to me. Do not interfere, and I will reward you well. À, thằng này không phải là bạn của thằng nào, của thằng Herod này. Mà hình như nó là tình địch hay gì đó, hay là nó giết người hay gì đó. Hai thằng này có thù hằn với nhau. Điều này không thực sự thực hiện. I got him out as you Không. asked, so Không. why kill him now?
I could have dealt with him if that's what you wanted. Because I had Bởi to vì tôi see phải him. gặp anh ấy. Why? Tại sao? Because he Anh ấy đã killed giết the tình love yêu của of my tôi. life. À, We both share chứ tôi guilt in that. chịu cảm giác But tội she lỗi, was nhưng cô my ấy là wife. vợ của Your tôi, wife? vợ của She bạn. wouldn't Cô ấy have sẽ died if... không chết What? nếu If I hadn't nếu caught bạn you? đã If you không hadn't attacked me? bắt gặp If bạn. she hadn't À, tried to stop us? If our blades hadn't struck her down? Who's to blame here? điều này sẽ không hình như có nghĩa là hình như là thằng này là tình nhân của bà vợ của ông này, xong rồi ông này bắt gặp được, còn này giết bà vợ. Despite what either of you did, this won't bring her back. It will make me feel better. And that's all that's important to you in the end, isn't it? Easing your conscience. You think killing him will make you feel better? I guarantee it won't. And it sounds like she wouldn't have wanted either of you to get hurt. You're right. I'm sorry. Fuck you're sorry. You destroyed my life that night. But I agree with your friend. Let's just pray we never see each other again. Why, you? Let him go. Cái đợt trước đó tôi chọn sai á, cái ông hình như ông này bị chết nè, nhưng mà đợt này tôi chọn là hai, tôi giải hòa cho hai người. I'm just glad all those years with me didn't rub off on you. Sometimes we need to move on from the past, like I did from Kefalonia. You have a chance to make a new life. Use it. Xong, cho nỗi dài của bắp. Xong nhiệm vụ của thằng này đó. Vụ 9, cuộc gặp gỡ độc hại. 19, vua mù. Cái nhiệm vụ này chưa làm xong, nên tranh thủ đi giết mấy thằng này ông ta. Nó lên cấp theo tôi cái gì nè. 19, đấu. Thôi cứ làm nhiệm vụ chính tiếp đi. Chuyển về đây làm nhiệm vụ chính. Chừng nào mà nó yêu cầu cấp cao quá thì mình chuyển. Có một tên cốt mó trên đảo rồi. Từ từ. Tôi nhìn thấy hết rồi, nhưng mà mắc công mình lấy tàu đi chua đó. Chua quá trời. Cái đó chắc cũng phải 2 cây. Thì tranh thủ làm vụ chính nữa. Mấy hàng đó từ từ. Tôi thấy mà. Đây nè đúng không? Đây nè. Tôi thấy mà. Hình như là mình được quyền giết cái thằng này luôn nè. Mà chắc không giết đâu. Giết cái nó lên sau. Chỉ mất công. Gần cái chỗ mà mình gửi tới nó có chỗ mở map. Giáo chắc ghê ha. Lướt vậy mà không đứt. Không gãy giò. Trước khi gãy giò. Đợt này chắc gặp BD đó. Nhìn thằng đó tôi cứ nhận. Thằng đó người tốt.
Rồi vô đây. Help me. Please, someone. Làm ơn By giúp the tôi. gods, why did it have to be snakes? Rồi tôi leo vô. Help me. If you leave, these snakes will kill me. Get me out of here. Trong đây có rắn á. Hurry. Kill the snakes before it's too late. Why are there so many snakes? Thằng này bị nhốt đây đây. À đây nhìn giống chúa vậy, nhìn giống như Giê-xu cái gì. Blessed be the God that sent you here. I'd have been eaten alive if it weren't for you. I don't think they'd eat you. But they would have certainly killed me. So thank you. Bạn nợ tôi. My life-saving services aren't free. Đưa tiền. Of course. Pericles sent me. He was worried about you. Do you often get tied up and surrounded by snakes? Tự nhiên How có can you tiền. joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up and surrounded À, me này nó with bị these cướp. hideous creatures. They must be stopped. The snakes? The Cái con rắn thugs! à. I'll track them down, Metiochos. Don't worry. Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the Này bị city cướp. before the Xong rồi Spartans can breach the rồi nó walls. chói này ở đây. Thả rắn ra nhốt. Đi đến nhà của những kẻ tấn công. Cái phần này không có leo tường nhiều bằng những phần trước. Phần trước leo tường bao đã luôn. Bớt leo. Nhà nó cũng sập sệ á. Trước mà leo trên nóc nhà. Nếu tôi chơi phần 2 với mấy phần 3, phần 4 leo nóc nhà bao đã. I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue Vô nhà around để here điều tra. somewhere. Ý. Nè. Tôi tưởng dây thần không à. Snakes. Like Rắn. the ones that were meant to kill Metiochos. It looks like the thugs who attacked Metiochos weren't the masterminds behind this plot. À, không phải là. Hình như là xong nhiệm vụ này là giết cái thằng bắt rắn đi phải. Rồi. Snake Rắn bites. cắn. And someone Hai đó hit the giờ ta body. dấu xác. Though Dù I tôi have có a cảm giác feeling this death was cái an chết này accident. là do tai nạn. This must be the house of Metiochos' Chắc attackers. hẳn là có người ở trong nhà này The để tấn letter công. proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my house? You attacked Metiochos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is. All right, all right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there. Lúc chết. It's not too late to make a difference, but we have to Giết mấy work này chi cho together. tốn tiền. Maybe you're right. Tốn thời gian. You didn't have to show us mercy. But Cái mấy này where do người we dân start? thôi. Thằng kia nó nhờ. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. I need to rid Athens of this snake seller. Bây giờ đi qua kêu quýnh lộn mấy thằng bắt rắn nè. Nó cũng chua lắm đó. Mà đợt này chắc tôi giết được nó. Tại tôi nâng cấp kỹ năng sát thủ tôi lên cao rồi. Đợt trước là tôi nâng chiến đấu nhiều hơn. Đây cái vô thế.
Nó đang ngủ rồi. Cứ từ từ. Let's hope no one notices me here. Chết mẹ nó dậy rồi. Chết đi. I'll end you, Mister. You'll feel the Rồi đuối sting đau of rồi. my venom. Xỉa ai? Mày xỉa ai? Mày xỉa ai? Trời trời. Ui. You can't stop me. Dạ, nhanh quá. His death should keep Chết đi. friends of Pericles Chết đi. safe. Đợt trước giết được tôi một lần. Được thanh kiếm tím. Thành này gáp cho vũ khí phụ được. Thành đánh cũng nhanh á. Chưa có nón vàng. Đồ vàng có rồi, chưa có nón vàng. À, nãy con này nó cắn tôi. Cắn tao nè. Còn dịch chuyển được không? Ngay đây thôi, khỏi luôn đi. Khỏi dịch chuyển. Này giống như làng chài á. You don't want to be here today. Hết. Tới chỗ rồi. Leo vô. Cái nhà này đã hết cướp rồi, sao mở cửa ra cho nó thoải mái. Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mistios. I'll be sure to mention this to Pericles. Xong. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. Tiệc rượu rồi, tới rồi đó. Tới tiệc rượu đập cái thằng BD rồi đó. Sợ bị tấn công nữa à. Gặp lại nhỏ Phoebe. Nó không biết đi theo chi nữa, người ta ở trên đảo thì sống rồi. Tới chỗ rồi. Dinh thự.
Đời tượng rồi. Bức tượng của Eva, tay cầm quả táo. Alexios, it's you! Phoebe? You said you weren't coming back to Kefalonia, so I decided to leave too. I said I wouldn't be coming back, but I don't remember saying you should leave. Well, here I am. I can't believe you're Anh here. không nên gặp em ở Me đây. either. Em I cũng can't vậy. believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So, you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. You don't want À, to scare people. nhỏ này bắt á là mình không có đem vũ khí vô trong đây, trong tiệc rượu được. Nên phải I think I'm ready to phải go đưa đồ cho You nhà. can't. Not like Anh không that, thể. anyway. Không phải như vậy. The Dù feelings sao, are the best when người you ta try thích to fit in. điều đó nhất. But don't worry, I have just the outfit for Anh có một you. trang phục cho anh. I'll get changed. Promise you'll take care of my things. Nói là nhỏ này phải giữ vũ khí cho Leave mình. your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. Thì vũ khí mình toàn vũ khí vàng không đó. I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Cái khác hẳn không? Để tôi rút dây điện thoại, dây sạc điện thoại. Để tôi chịu chơi không? Vừa sạc vừa đọc, vừa để đọc comment cho anh em luôn. Phải bị chịu chơi. You just got here. You can't leave already. Nói chuyện trong này hả? Here, Alex. À, The Protoss, mighty mercenary and traveler cái has lính finally thuê và made du his khách hùng grand mạnh nhất entrance. cuối cùng đã He's tới. slightly late too. Herodotus. Dạ, Athenians thêm. have no Không có problem vấn đề gì letting khi me know when I'm cho not tôi biết. welcome. Tôi It's không a được chào relief đón. to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've Mình tới wisely đây dressed để for the occasion. kiểu lấy Appearing gặp những cái trustworthy người ở is Athens the này most để hỏi important tung tích being của bà trusted mẹ. after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Sophocles and Euripides, for example. Two of the most Để giới thiệu celebrated từng người đó. playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. Gì vui vậy? I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of comedies.
You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates. Đây, Always appearing where I least hàng bên đây đi. expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Chán. Nhậu quá chán. Gì vậy? Let's not use Alcibiades as an example. Be good Biades. and don't drink too much. So, Hãy ngoan và đừng uống quá nhiều. what does a Mystios like you think of a party like this? This is going to be a long night. Parties should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for Rồi, clues. giờ mình phải đi I tìm hope manh they mối know thôi. something about your mother. Phải hỏi thăm từng người. Me too. Thu thập thông tin về mẹ của bạn. Vô đây nè. Gì vậy? Ghê vậy? Someone's being hurt. Bạn này bị thương. Open this door, or I'll kick it in! Don't mind her. She likes to watch. Look at you. Such authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left Tí my gì ngựa. wide open for you. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the same. After your display earlier, it's probably safer I get the oil. Obedient, too. I knew I liked you. Don't take too long. If you don't get the oil soon, all our fun will end. Qua đây lấy dầu. I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides.
I've seen lots of fights. That wasn't one. I really made a fool of myself this time, didn't I? I'm Sophocles, though I'm sure you knew that. And you are? I am looking for information that'll help me find someone. A Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus, exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So, we get him drunk, and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive, foreigner. Euripides is from Argos. All right, if nothing else, this party could use the help. You need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. Có giờ ô liu luôn. A new face in Pericles' abode. Ha! That in itself is a Này là remarkable. mình để hỏi thăm từng thằng thôi. Did you just call? Eat, speak. Oh, go on. I'm every... For a playwright? Good Tôi man. nhanh thôi. When I need to... Quickly. After... I'm An Athenian... I was a rower on... Let's con... This amateur. Ready for more? Yeah. I could outdrink both of you with one. You ready for another? This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she would trust priests. Oh, then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. Thì lâu này đã chuốt rượu chờ xong rồi đó. How's Euripides? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. Xong nhiệm vụ. Muốn lên cấp rồi kìa. Dường như leo lên chả giết ổng được không thôi. Chứ sao ông đó cũng phải chết à.
just can't stay away, can you? Did you bring the oil? I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Now it's time for Ghê you quá. to help me. BD này dụ tôi. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Prostitutes? This is serious. They don't like being called that. And for Mấy này good cho thông tin reason. tùm lum hết á. They offer so much more than their Dụ vô để bodies. Wahoo đó. Such as... These women are Thằng này cho thông tin là companions, bà mẹ này counselors, đi làm gái. confidants. Chán đi chứ. Powerful men come to the Etera asking for advice and value their words more than those of their closest friends and advisors. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Giàu và tình yêu. Nghe nổi da gà liền. You... If you've been... Where did it yet? Tôi tua qua đằng này. This time, well, Laws if you... Xong. Nhìn ngầu không? Nhỏ này là nhỏ mà chỉ huy của hội Cosmos á. Lỗ mũi cao ghê. You shouldn't be too hard on Socrates. He really has a brilliant mind, even if he comes off a little strong. he isn't always like that, is he? Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. That'll be fine. Run along. Alexios will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. I did what I had to, and I do it again. I make no apologies. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. I'd be more comfortable in these clothes if I had a blade in my hand. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I'm searching for a woman who fled Sparta with her child years ago. I was hoping you might help. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos.
He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Bà đã cho thông tin cho của bà mẹ của này đó. legitimate anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Không cho tôi leo. À đây. Let's do. Every piece. The Spartan hordes outside. Eat your cattle and children alive. Pericles guarantees death for us all. Oh, so bring your Hát nữa. murderers to. Chùm code mod. Collect your weak and collect your sinners. If they want blood, Còn phải thi hát với hai này nữa hả? This stupid. So grab your this wall. Whoa, in the back. Here. Vậy thôi hả? Đường nào ta? Lên gặp ông kia. Nó không cho tôi leo, nó bắt tôi đi bộ. Cái này là vô hầm rượu lại. Có đường bên kia. Đây hả ta? Nhà tắm mà. Đường nào? Đường này hả? À đây đây đây. Lên ông chồng của bà hồi nãy. Alexios! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Phoebe did nothing wrong. Aspasia asked her to let me in. Of course she did. I can't say I'm thrilled about going down and speaking to everyone. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? Sau này You không thích really mình don't ta. want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I Hai let it Nhung. be, at least. Anh tưởng em ngủ rồi chứ. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. Hi là gì Nhung? Bạn nên coi trọng mối đe dọa này. The Spartans aren't your real concern, Pericles.
The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to him, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members, and I believe her when she says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Xong chưa ta? Chưa xong vụ nữa kìa. Rời khỏi tiệc rượu. Về thôi. Chạy vũ khí đi. Tired. Only of conversation. See? I've had it. You get what? There is a physician. You're No. okay. Before you go. What is it? She said. Don't think like. Okay, I knew I. Tôi nhanh qua đại này thôi. Tới sáng luôn. Not going to beg to come along this time. Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios. Thôi chắc ốp rồi anh em ơi. 12 giờ rồi. Đáng ra cốt truyện sẽ cho lựa chọn để cứu Phoebe. Đâu cho tôi cứu đâu. Đợt trước tôi vô lại chết ngắt rồi. Tôi vô tôi giết ông đó được không ta? Không ngủ. Dạ mà nó chiến thần. Chiến thần vậy hả? Vậy, kẹt đây luôn rồi. Không cho vô mà. Được quyền giết ổng à, được quyền giết bà này. Ổng nè. Không được quyền giết, ổng còn trong cốt truyện không cho giết. Rồi thử bắn cung này. Không chết. Ốp rồi. Để ngày mai mình chơi tiếp ha. Ok. Bye bye mọi người.